Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi La Phong từ chối giao dịch với Thiên Lang thì không khí trong nháy mắt trở nên vô cùng căng thẳng. Thiên Lang đã bị giam cầm vạn năm cho nên nó đang khao khát tự do đến điên cuồng. Mặc dù rất tức giận nhưng nó buộc phải hạ mình rồi lên tiếng nói. Một món không đủ thì hai món, ta đưa một món trọng bảo mà ta sử dụng cho ngươi luôn. Hai món trọng bảo, muốn một máy cảm hứng vô danh bên ngoài rẻ vô cùng, đây là giá cao nhất mà ta có khả năng chịu được. Thấy La Phong vẫn điềm nhiên từ chối, Thiên Lang điên tiết, sắc cơ bùng nổ, nó gầm lên. Đừng có quá đáng, hai món trọng bảo đủ để thuê cả vũ trụ tôn giả nhân loại các ngươi đi hạ sát cường giả nhân loại rồi. Lời vừa dứt, ngay khi khoảnh khắc Thiên Lang định ra tay cướp đoạt thì ầm một tiếng, nó biến mất khỏi vương tọa rồi thuấn di tấn công. Nhưng La Phong với đôi cánh bạc lập tức hóa thành lưu quang lùi xa, năm hai quả cầu đen lơ lửng quanh người, tạo thành thế trận phòng thủ. Đứng giữa không trung, La Phong mỉa mai nói. Ngươi sở trường quy luật không gian, nói về tốc độ, ta nhanh hơn ngươi làm sao lấy mạng được ta? Biết không thể dùng vũ lực, Thiên Lang đành tung ra con bài tẩy cuối cùng. Nó nâng móng vuốt để lộ một thạch bài lục lăng khắc hình quái thú đang gầm thét rồi tuyên bố. Đây là một tấm thú thần truyền thừa lệnh do thế lực lớn đầu tiên trong vũ trụ Tổ Thần Giáo. Vừa nhìn thấy tấm lệnh bài, La Phong đã nhận ra ngay giá trị liên thành của nó. Bởi thế, hắn nhanh chóng tra cứu thông tin và biết rằng Tổ Thần Giáo là thế lực siêu nhiên bảo vệ quy luật vũ trụ và tấm lệnh bài này là chìa khóa để bước vào con đường trở thành cường giả đỉnh cao. Tham vọng bùng lên, La Phong quyết định tương kế tựu kế. Hắn đồng ý giao dịch nhưng yêu cầu kiểm tra chiếc lệnh bài kia trước. Hắn ném cho Thiên Lang một máy cảm hứng. Thiên Lang hí hửng sai nữ nô bộc kết nối mạng để cầu cứu tộc quần, nhưng nữ nô bộc báo lại, chủ nhân không có phúc đáp. Thiên Lang nổi điên vì tưởng máy hỏng, nhưng La Phong cười khẩy, hắn lên tiếng vạch trần. Ta chưa từng lấy được thần thú truyền thừa lệnh, lại cho ngươi có thể nối vào mạng vũ trụ giả định thật. Nếu ta làm như vậy thật, đó mới là xuẩn. Thì ra, La Phong đã đưa một chiếc máy kết nối vào mạng nội bộ do hắn kiểm soát, chặn đứng mọi tin tức Thiên Lang định truyền ra ngoài thông qua việc treo thưởng trong trò chơi ảo. Bị dồn vào chân tường, Thiên Lang buộc phải đánh cược, hắn thề độc sẽ truy sát La Phong vĩnh viễn nếu bị lừa lần nữa. Nói rồi, nói liền rồi, ném thú thần truyền thừa lệnh cho La Phong trước. La Phong nhận bảo vật, lập tức mở quyền hạn mạng lưới thật sự, nữ nô bộc kết nối thành công, tin tức cầu cứu lập tức bay về lãnh thổ yêu tộc. Thiên Lang ngửa mặt lên trời cười dài, ha ha ha, được. Ngay khi rời khỏi hang ổ Thiên Lang, La Phong lập tức báo cáo cho sư phụ Hỗn Độn Thành Chủ. Hỗn Độn Thành Chủ nghe tin đệ tử đoạt được thú thần truyền thừa lệnh thì vô cùng hài lòng, nhưng cũng nhận định tình thế nguy cấp, yêu tộc chắc chắn sẽ phái đại năng giả tới. Nghĩ đến đây, ông lẩm bẩm nói, nếu xuất động cả một vũ trụ chi chủ lại càng khó tin, bất luận làm sao, cho dù là vũ trụ chi chủ, ta cũng có thể trấn áp. Dứt lời, ông lệnh cho La Phong cứ để Thiên Lang gọi người, ông sẽ đích thân tới giải quyết. Cùng lúc đó tại lãnh thổ yêu tộc, tin tức từ Thiên Lang truyền đến tai sư phụ hắn, rồi đến tai Thiên Lang chi chủ, một trong những thực thể vĩ đại nhất vũ trụ. Thiên Lang chi chủ đích thân điều khiển Thiên Lang điện, một tòa cung điện rực lửa, xé rách không gian, giáng lâm xuống băng ngục. Uy áp của bậc vũ trụ chi chủ khiến không gian vặn vẹo, ép hai vị cai ngục là tôn giả Đâu Khấu Xanh và Tím phải run rẩy quỳ phục. Thiên Lang chi chủ dùng quyền lực ép cai ngục thả Tư Thượng Ngõa, vừa thoát khỏi ngục tối, tên Thiên Lang này lập tức lộ bộ mặt phản trắc, hắn quỳ rạp dưới chân chủ nhân và tố giác. Thủ lĩnh, trong băng ngục có một nhân loại đó có thần thú truyền thừa lệnh. Thiên Lang chi chủ nghe đến bảo vật thì mắt lộ hung quang, nó lập tức đòi người. Hai vị cai ngục Đâu Khấu định che giấu vì sợ đắc tội với tọa sơn khách, liền nói dối rằng không có nhân loại nào. Nghe một lời này, Thiên Lang chi chủ gầm lên, người dám nói không có, rồi tung một đòn trừng phạt khiến tôn giả Đâu Khấu Xanh vỡ nát thân thể, phải chật vật tái tạo lại. Cuối cùng, nhận được chỉ thị ngầm từ tọa sơn khách là cứ thả nó ra. Hai vị cai ngục đành trục xuất La Phong ra khỏi không gian băng ngục. Ngay khi La Phong vừa bị ném ra ngoài, chưa kịp định thần thì đã thấy mình lọt vào giữa vòng vây. Phía trước là Thiên Lang chi chủ khổng lồ, toàn thân rực lửa đen, tỏa ra uy áp hủy diệt. Bên cạnh là tên Thiên Lang phản bội đang đắc ý cười nói: "Nhân loại, thần thú truyền thừa lệnh cũng chỉ tạm đặt ở chỗ ngươi, đến cả mạng ngươi cũng chẳng còn." Thiên Lang chi chủ cũng không nói nhiều, dứt lời, nó lạnh lùng hét: "Nộp mạng đi!" Sát chiêu vừa tung ra, tưởng chừng La Phong sẽ tan thành mây khói thì dị biến phát sinh. Những âm thanh kỳ lạ vang vọng trong tâm linh tất cả cường giả, một dòng sông sao mênh mông cuồn cuộn, rộng hàng năm ánh sáng, mang theo vô số bảo vật trôi nổi bất ngờ hiện ra, bao trùm toàn bộ vành đai băng ngục tinh, đó là lĩnh vực chí bảo Thiên Bảo Hà. Song song quyền năng này lập tức dập tắt ngọn lửa đen của Thiên Lang chi chủ, khiến tòa Thiên Lang điện chòng chành như con thuyền nhỏ trước cơn bão dữ. Thấy thế, Thiên Lang chi chủ kinh hãi gầm lên, Hỗn Độn Thành Chủ đã tới rồi, còn không hiện thân. Đến đây thì cũng hết tập 203 thôn phệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.